Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel Hiệp Tính Phát. Trong video này tôi sẽ chia sẻ với các bạn cách xử lý trường hợp cái máy in Canon 29 của các bạn khi sử dụng một thời gian á, nó có cái tiếng kêu ù ù như thế này các bạn. Mình bật nắp cửa lên ha, mở lại. Các bạn nghe tiếng của cái máy á, nó chạy ù ù ù ù, nó kêu rất là khó chịu nha. Cái cách xử lý khi mà bị cái ban kêu này á, thì các bạn sẽ lấy mực ra. Coi như là máy in mình nó hoạt động không có tải nha các bạn, không có mực. Vẫn còn cái tiếng rừ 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 rất là khó chịu. Rồi bây giờ thì mình sẽ xử lý. Cái video này là tiếp theo sau cái video mình sửa cái máy này, nó in nó bị vừa tới cụm sấy nó kẹt giấy nha các bạn. Mình cũng làm cho nó hoàn chỉnh cái video phía trước, rồi sau đó mình cũng làm tiếp cái video này. Rồi bây giờ mình sẽ tháo ra. Thì thường cái lỗi này á là các bạn sẽ thay cái nhông trung gian. Mình làm một video hoàn chỉnh để cho các bạn xem, các bạn có thể tự xử lý được ha, như các bước từ A đến Z. Nếu mà để như thế này thì tháo ra thì nó sẽ hơi bị khó khăn ha, bởi vì bạn tháo ra nó hơi khó một chút xíu, nhưng mà vẫn tháo được nha các bạn. Nhưng mà nó sẽ bị dướng cái này. Ok, thôi mình tháo bung ra hết ha, không lười được. Rồi tháo hai góc hai bên này. Trường hợp nếu bạn không tháo nắp phía trước vẫn được nha. Rồi bây giờ mình sẽ tháo mấy nắp cố định của cái nắp bên hông này. Thật ra để mà dễ làm hơn, các bạn dựng đứng cái máy mình lên dễ làm hơn. Bởi vì mình bật ra cái mấy lò xo với mấy nhông nó rớt ra thì sẽ hơi bất tiện nha. Còn bên này ngon không? Rồi khi các bạn tháo ra thì thường sẽ thay cái nhông trung gian chỗ này. Đây cái nhông này các bạn, nhông 2 tầng, nó có cái lò xo nha. Đây các bạn thấy nhông nữa nó mòn, thì cái nhông này nó sẽ đây với cái nhông của Golo F, thì cái nhông này các bạn thấy mình lắc cái độ gơ nó rất là lớn,
nên là mình sẽ thay luôn hai cái nhông nha các bạn. Thay một cặp nhông. Đây. Máy in bạn nào mà in mà sử dụng thời gian mà thấy mở lên mà nghe cái tiếng rừ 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 ù ù ù khó chịu thì các bạn nên thay luôn hai cái nhông này. Đây. Mấy nhông này mình có bán hết ha, anh em nào thích tự mua về làm thì vô trong cái Shopee của mình. Nhớ là lắp cái lò xo lại nha anh em, chứ khi lắp là kéo nó giãn nhẹ nó ra xíu. Rồi lắp lại thôi. Đây, mục đích mình dựng đứng cái máy lên để khi mà các bạn làm là không có sợ nó rớt mấy nhông ra. Hồi nãy mình tháo rớt con ốc ra. Lắp cái khung này thì lại anh em để ý nó vào khớp nhẹ nhàng hết rồi mới xới ốc lại. Trường hợp cái bạc phíp của cái rulo ép mà nó mòn là cũng gây ra cái ban kêu nha các bạn để ý. Do cái video trước này là mình vừa mới thay bao lụa và rulo ép, mình thay luôn cặp bạc phíp. Nên là cái này mình không cần phải kiểm tra tới cụm sấy nữa. 2, 4, tổng cộng 6 con ốc nha các bạn. Rồi đó, thay nhông trung gian, nhông rulo ép là tự tin là cái van mà cái tiếng kêu rừ rừ nó sẽ không còn nữa. Thay cái nhông mới vào nhìn đẹp hẳn. Các bạn gài phía dưới này trước. Trước có số anh em hỏi chứ tại sao phải tháo cái nắp phía trước ra chi vậy? Đâu cần phải tháo. Đúng, anh em nói đúng, không cần phải tháo. Nhưng mà thường xài thời gian thì cái nắp khai giấy nó dơ dữ lắm. Mình sửa máy xong hết, phải cho cái máy nó sạch đẹp lại, đẹp gái lại tí. Anh em thấy tôi tự tin không? Tôi tháo ra tôi gáp lại là tôi xua nó chạy luôn. Kiểm tra bệ cáp lại. Thật sự mà nói máy Canon 29 mình tháo gáp quá nhiều rồi. Nên là mình tháo bung máy ra mình còn biết ốc nó nằm ở đâu, tháo gáp rất là nhiều lắm rồi. Ha, mình mở nguồn lên thì các bạn không còn nghe cái tiếng mà rừ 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 nữa. Ok nha. Để sửa máy xong mà nghe cái tiếng máy nó chạy không có êm thì khó lấy tiền lắm. Đúng anh em, khó lấy tiền lắm. Lấy tiền nó không có được vui vẻ. Sửa máy xong là khách hàng thấy máy là không biết cái máy này phải của mình hay không. Như vậy là mới thành công nha anh em.
Bởi vì sao? Hồi đưa cái máy giờ cũ quá mà tới chừng nhận lại cái máy mới quá, không biết phải máy mình hay không. Rồi, anh em nghe tiếng máy in hoạt động in kéo giấy ha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Xin chào và xin hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Nếu bạn thấy video hay hữu ích, tặng cho một like, share, subscribe, bật chuông nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều.